Trong buổi livestream, mẹ của Huỳnh Hiểu Minh đã hết lời khen ngợi Triệu Lệ Dĩnh về sự nghiêm túc và tinh thần cố gắng của cô. Trong buổi livestream, Huỳnh Hiểu Minh tiết lộ rằng mẹ anh đặc biệt yêu quý Triệu Lệ Dĩnh và trích dẫn lời mẹ anh, trong cuộc sống, mẹ cũng giống như Triệu Lệ Dĩnh. Mẹ làm mọi việc rất tỉ mỉ và cẩn thận, khi làm việc gì, mẹ phải làm cho thật tốt, mẹ rất thích cạnh tranh. Nghe lời khen này, Triệu Lệ Dĩnh lập tức đỏ mặt và trốn khỏi màn hình, nhưng chỉ một lát sau lại xuất hiện và thẳng thắn nói, khi được khen, tốt nhất là không nên xuất hiện. Phản ứng đáng yêu của cô khiến Huỳnh Hiểu Minh thích thú và liên tục thốt lên, tôi học được nhiều điều quá. Khoảnh khắc nhỏ ấy trong buổi livestream tưởng chừng chỉ là một đoạn tương tác vui vẻ, nhưng lại nhanh chóng lan tỏa mạnh mẽ trên mạng xã hội. Cư dân mạng không chỉ bị thu hút bởi lời khen hiếm hoi đến từ mẹ của Huỳnh Hiểu Minh, một người phụ nữ vốn nổi tiếng kín tiếng, mà còn bởi cách Triệu Lệ Dĩnh phản ứng tự nhiên, chân thành và không hề mang dáng vẻ của một minh tinh luôn phải hoàn hảo trước ống kính. Từ đó, câu chuyện dần mở ra nhiều lớp ý nghĩa hơn là một lời khen đơn thuần. Với khán giả lâu năm, Triệu Lệ Dĩnh chưa bao giờ là kiểu nghệ sĩ gây ấn tượng bằng xuất thân hào nhoáng hay những câu chuyện hậu trường được xây dựng cẩn thận. Cô bước vào giới giải trí từ một điểm rất thấp, đi lên bằng từng vai diễn nhỏ, từng ngày làm việc bền bỉ và chính tinh thần phải làm cho thật tốt mà mẹ Huỳnh Hiểu Minh nhắc đến đã trở thành dấu ấn rõ rệt nhất của cô. Huỳnh Hiểu Minh trong buổi livestream cũng không giấu được sự ngưỡng mộ. Anh không chỉ nhắc lại lời mẹ mình như một lời khen xã giao, mà còn nhiều lần nhấn mạnh rằng trong quá trình hợp tác anh thực sự cảm nhận được sự nghiêm túc và tinh thần cạnh tranh lành mạnh của Triệu Lệ Dĩnh. Đó không phải kiểu cạnh tranh để hơn thua, mà là cạnh tranh với chính bản thân. Hôm nay phải tốt hơn hôm qua, vai diễn sau phải sâu sắc hơn vai diễn trước. Khi Triệu Lệ Dĩnh đỏ mặt và trốn khỏi màn hình, nhiều người bật cười vì sự dễ thương ấy. Nhưng nếu nhìn kỹ hơn, phản ứng đó còn cho thấy một điều rất thật, cô không quen với việc được tâng bốc. Trong một môi trường mà lời khen đôi khi được dùng như công cụ xã giao, Triệu Lệ Dĩnh vẫn giữ cho mình một sự dè dặt rất đời thường. Câu nói, khi được khen, tốt nhất là không nên xuất hiện, nghe qua tưởng đùa, nhưng lại phản ánh một tâm thế quen thuộc của những người làm việc chăm chỉ. Họ tin vào hành động hơn là lời nói. Chính điều đó khiến hình ảnh của Triệu Lệ Dĩnh trong mắt khán giả trở nên gần gũi hơn. Cô không cố gắng xây dựng hình tượng ngôi sao hoàn hảo, mà để lộ cả những khoảnh khắc lúng túng, ngại ngùng, thậm chí có phần vụng về trước lời khen. Và cũng chính sự không hoàn hảo ấy lại trở thành điểm hoàn hảo nhất. Sau buổi livestream, rất nhiều bình luận xuất hiện trên các diễn đàn giải trí. Có người nói rằng họ bỗng hiểu vì sao Triệu Lệ Dĩnh luôn được các bậc tiền bối yêu mến. Có người lại cho rằng lời khen của mẹ Huỳnh Hiểu Minh mang ý nghĩa rất đặc biệt, bởi đó là góc nhìn của một người phụ nữ từng trải, nhìn thấy ở Triệu Lệ Dĩnh không chỉ là một diễn viên nổi tiếng, mà là một con người có phẩm chất tương đồng với chính mình. Cũng từ đây, khán giả bắt đầu bàn luận nhiều hơn về mối quan hệ hợp tác giữa Huỳnh Hiểu Minh và Triệu Lệ Dĩnh, không phải theo hướng ghép đôi, ồn ào, mà là sự tôn trọng nghề nghiệp hiếm thấy giữa hai diễn viên đã đi qua nhiều giai đoạn thăng trầm. Huỳnh Hiểu Minh từng trải qua cả đỉnh cao lẫn những giai đoạn bị nghi ngờ năng lực, còn Triệu Lệ Dĩnh cũng từng chịu không ít định kiến vì xuất thân và con đường đi lên chậm rãi. Có lẽ vì thế, họ dễ dàng nhìn thấy sự cố gắng của nhau và trân trọng điều đó. Trong livestream, khi Huỳnh Hiểu Minh liên tục nói, tôi học được nhiều điều quá, nhiều người ban đầu nghĩ đó chỉ là một câu nói vui, nhưng càng xem lại, càng cảm nhận được sự chân thành trong giọng điệu của anh. Ở một vị trí mà nhiều người nghĩ rằng anh đã đủ kinh nghiệm để dạy người khác, Huỳnh Hiểu Minh vẫn sẵn sàng thừa nhận rằng mình học hỏi từ đồng nghiệp. Đó không chỉ là sự khiêm tốn, mà còn là dấu hiệu của một người thực sự yêu nghề. Còn Triệu Lệ Dĩnh, sau khoảnh khắc ngại ngùng, đã nhanh chóng trở lại với vẻ bình tĩnh thường thấy. Cô không nói thêm nhiều về lời khen, mà tiếp tục câu chuyện công việc, tiếp tục trả lời các câu hỏi liên quan đến dự án, đến vai diễn. Như thể đối với cô, lời khen là một khoảnh khắc thoáng qua, còn công việc mới là thứ cần được đặt ở trung tâm. Nhìn rộng hơn, câu chuyện nhỏ trong buổi livestream ấy giống như một lát cắt rất thật của giới giải trí. Phía sau ánh đèn sân khấu, vẫn có những con người đánh giá nhau bằng sự chăm chỉ, bằng thái độ làm việc, chứ không chỉ bằng danh tiếng. Và đôi khi, một lời khen đến từ mẹ của một đồng nghiệp lại có sức nặng hơn hàng trăm bài báo tung hô. Với người hâm mộ Triệu Lệ Dĩnh, khoảnh khắc ấy càng củng cố niềm tin rằng họ đã yêu mến đúng người, không phải vì cô luôn tỏa sáng rực rỡ, mà vì cô luôn âm thầm làm tốt phần việc của mình. Còn với khán giả trung lập, câu chuyện này mang đến một cảm giác dễ chịu hiếm hoi giữa vô vàn tin tức ồn ào, một lời khen chân thành, một phản ứng ngại ngùng và một sự tôn trọng lẫn nhau rất đời. Có lẽ, chính những khoảnh khắc giản dị như vậy mới là thứ khiến người ta nhớ lâu. Không cần kịch tính, không cần chiêu trò, chỉ cần một câu nói thật lòng và một phản ứng thật tự nhiên. Và trong buổi livestream ấy, giữa Huỳnh Hiểu Minh, mẹ anh và Triệu Lệ Dĩnh, khán giả đã nhìn thấy điều đó, một sự đồng điệu lặng lẽ nhưng đủ để khiến câu chuyện được nhắc lại rất lâu về sau. Sau khi buổi livestream kết thúc, dư âm của câu chuyện vẫn tiếp tục lan tỏa theo một cách rất chậm nhưng rất sâu.
không phải kiểu bùng nổ rồi nhanh chóng chìm xuống, mà là thứ cảm xúc khiến người ta càng nghĩ lại càng thấy ấm áp. Nhiều khán giả chia sẻ rằng họ đã xem lại đoạn livestream ấy không chỉ một lần, bởi mỗi lần xem lại, họ lại chú ý thêm được một chi tiết nhỏ, ánh mắt của Huỳnh Hiểu Minh khi nhắc đến mẹ, nụ cười vừa ngại vừa chân thành của Triệu Lệ Dĩnh, hay không khí thoải mái hiếm hoi giữa những con người vốn quen với áp lực dư luận. Có người nói rằng, lời khen của mẹ Huỳnh Hiểu Minh giống như một tấm gương, soi chiếu rất rõ tính cách của Triệu Lệ Dĩnh. Trong giới giải trí, không thiếu những người tài năng, cũng không thiếu những người chăm chỉ, nhưng để duy trì được sự tỉ mỉ, cẩn thận và tinh thần cạnh tranh bền bỉ qua nhiều năm như vậy lại là điều không dễ. Triệu Lệ Dĩnh đã đi qua giai đoạn bị nghi ngờ, bị xem nhẹ, thậm chí từng bị gán mác, không có nền tảng, nhưng cô chưa bao giờ chọn cách phản bác bằng lời nói. Cô để thời gian và tác phẩm trả lời thay mình. Chính vì vậy, khi một người mẹ không đứng trong vòng xoáy truyền thông đưa ra nhận xét ấy, nó mang theo một sự tin cậy rất tự nhiên. Đó không phải là lời tâng bốc dành cho một ngôi sao nổi tiếng, mà là sự công nhận dành cho một người phụ nữ làm việc nghiêm túc giống như bao người phụ nữ khác trong đời sống thường ngày. Sự tương đồng mà mẹ Huỳnh Hiểu Minh nhìn thấy ở Triệu Lệ Dĩnh, vì thế lại càng khiến khán giả cảm thấy gần gũi. Nhiều fan lâu năm của Triệu Lệ Dĩnh cũng bày tỏ rằng họ không hề bất ngờ trước lời khen này. Với họ, Triệu Lệ Dĩnh từ lâu đã là biểu tượng của kiểu người chậm mà chắc, không ồn ào tranh giành vị trí, không cố gắng chạy theo trào lưu. Cô chọn cho mình một con đường vất vả hơn, từng vai diễn, từng bước tiến đều phải dựa vào thực lực và tinh thần cạnh tranh mà mẹ Huỳnh Hiểu Minh nhắc tới. Có lẽ chính là sự cạnh tranh âm thầm ấy, cạnh tranh với giới hạn của bản thân. Ở một góc nhìn khác, câu chuyện này cũng khiến khán giả nhìn Huỳnh Hiểu Minh bằng ánh mắt dịu dàng hơn. Trong nhiều năm, anh từng là tâm điểm của không ít tranh cãi, từng bị đánh giá là hào quang nhiều hơn thực lực, nhưng qua cách anh nhắc đến mẹ, nhắc đến Triệu Lệ Dĩnh, người ta thấy rõ một Huỳnh Hiểu Minh trưởng thành hơn, điềm tĩnh hơn và biết trân trọng những giá trị giản dị. Việc anh sẵn sàng chia sẻ rằng mình học được rất nhiều điều, không chỉ là lời nói xã giao mà còn phản ánh một tâm thế cởi mở hiếm có ở những người đã đứng vững trong nghề. Sau buổi livestream, có những bài viết không phân tích rating, không bàn về dự án mà chỉ tập trung vào khoảnh khắc ấy, bởi đôi khi khán giả đã quá mệt mỏi với những con số và thành tích. Họ muốn nhìn thấy con người thật phía sau danh xưng nghệ sĩ. Và trong khoảnh khắc Triệu Lệ Dĩnh đỏ mặt, quay đi rồi quay lại, họ đã nhìn thấy một con người rất thật, một người vẫn ngại ngùng trước lời khen, dù đã đứng trên sân khấu lớn suốt nhiều năm. Có lẽ, chính những chi tiết nhỏ ấy mới là thứ nuôi dưỡng tình cảm của khán giả lâu dài. Không phải xì căng đan, không phải lời đồn, mà là những mảnh ghép đời thường ghép lại thành hình ảnh trọn vẹn hơn về một con người. Và khi câu chuyện được kể lại, người ta không chỉ nhớ đến Triệu Lệ Dĩnh như một diễn viên giỏi hay Huỳnh Hiểu Minh như một ngôi sao kỳ cựu, mà nhớ đến sự tôn trọng, sự đồng cảm giữa những người làm nghề. Cuối cùng, buổi livestream ấy khép lại, nhưng cảm giác mà nó để lại thì vẫn còn đó, một sự ấm áp rất nhẹ, rất chậm, len lỏi giữa thế giới giải trí vốn nhiều xô bồ. Có thể ngày mai sẽ lại có những tin tức mới nóng hơn, ồn ào hơn, nhưng với nhiều người, khoảnh khắc mẹ Huỳnh Hiểu Minh khen Triệu Lệ Dĩnh và phản ứng ngại ngùng của cô sẽ vẫn là một ký ức đẹp đủ để nhắc nhở rằng trong bất kỳ môi trường nào, sự chăm chỉ và chân thành cuối cùng vẫn luôn được nhìn thấy.